đây khoảng 1 năm về trước thì mình có ghi vào trong cái quyển sổ mục tiêu của mình á là mình sẽ đi du lịch nước ngoài. Mình là một người chưa từng đi máy bay, cũng chưa từng đi nước ngoài bao giờ hết, cho nên mình cảm thấy rất là phấn khích với cái ước mơ này. Mình luôn mở YouTube để xem những cái video các bạn đi nước ngoài, mình xem nhiều lắm và tự hình dung ra trong đầu của mình cái viễn cảnh cái ngày mà mình được đi nó sẽ như thế nào. Và rồi bây giờ mình cuối cùng cũng đã chạm đến được cái ước mơ ấy của mình. Mình đang lên đường cho cái chuyến đi xuất ngoại đầu tiên, tuy là lần đầu tiên và sẽ đi liên tục hẳn 2 nước luôn là Singapore và Malaysia, nhưng mà mình cảm thấy rất là yên tâm bởi vì trong cái chuyến đi này mình đi cùng thêm với 3 người nữa, trong đó có một người bạn thân của mình và 2 người còn lại thì chúng mình sẽ bắt đầu làm quen với nhau trên cái chuyến hành trình dài 9 ngày này. Ở Nha Trang thì vẫn chưa có chuyến bay thẳng đến Singapore, cho nên là từ tối hôm trước nhóm của tụi mình sẽ đi tàu vào trong Sài Gòn để bay từ sân bay Tân Sơn Nhất qua sân bay Changi. Để đi tàu từ Nha Trang vào Sài Gòn thì tụi mình mất khoảng 9 tiếng đồng hồ. Nghĩa là đêm hôm trước tụi mình đi từ 8 giờ, cái xong qua sáng khoảng 5 giờ sáng hôm sau là đã có mặt ở Sài Gòn rồi. Hai đứa đọc kinh dòng này đi cũng trước đúng không? Đọc kinh 2 người là nhiều rồi. Rồi 2 người còn dòng 4 người là nhiều rồi. Thích ở đâu vậy? Dòng chuyến á, mà hết sản xuất rồi. Mình đi mọc mà ai chồng mình làm kinh doanh mình đi mua là mua. Không đâu mẹ, để em đẩy cho. Lúc này đang là khoảng 5 giờ sáng ở Sài Gòn và bây giờ tụi mình sẽ bắt Grab từ ga tàu đến sân bay Tân Sơn Nhất. Dạ đây con. Có mấy ảnh mấy ảnh. Anh phải nói như vậy á, còn không mấy thằng này nó đập anh luôn á. Tự nhiên nó bắt cặp khách của nó đó. Khổ lắm, dễ đâu. Ra tàu. Mình là có book trước mà. Mình có book thì anh phải nói như vậy, nó phải đồng ý. Nó cho nó nghe đó. Trời ơi, giang hồ đây giữ giang hồ nó từ xưa giờ mà. Thì công với phí rất đồng. Tới nơi rồi. Lịch trình của tụi mình sẽ là bay từ Việt Nam qua Singapore trước và tụi mình sẽ ở lại và chơi ở Singapore 5 ngày. Xong sau đó sẽ đi từ Singapore qua Malaysia chơi khoảng 3 ngày nữa thì tụi mình sẽ từ Malay và bay thẳng về lại sân bay Cam Ranh. Chuyến bay của tụi mình sẽ khởi hành vào lúc 9 giờ 30 sáng, cho nên bây giờ tụi mình còn dư khoảng 3 tiếng rưỡi để làm vệ sinh cá nhân, trang điểm và làm thủ tục check-in luôn. Tụi mình dự định là sẽ ăn sáng ở trong sân bay luôn nếu mà kịp thời gian. Trong cái tên thì Đào Đông Hà kìa. Đó.
Tụi mình đã check-in xong xuôi và bây giờ thì bắt đầu lên máy bay để di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh sang Singapore. Cruising at 32,000 feet. Good weather is expected out of departure, Ho Chi Minh and coming into Singapore. Please keep your seatbelts on all times. I'll get back to your descent, arrival time, weather. Pleased to be carrying passengers of our codeshare partners. Hello mọi người, tụi mình đến nơi rồi đây. Chúng mình đáp xuống sân bay Changi vào lúc 12 giờ trưa bên Sing. Khách sạn của tụi mình book từ trước á, thì sẽ nhận khách vào lúc 2 giờ chiều. Cho nên là tụi mình quyết định là sẽ ăn trưa ở trong sân bay luôn. Và quan trọng là sẽ tham quan sân bay Changi là một trong những sân bay nằm trong top những sân bay hiện đại và đẹp nhất thế giới. Có biểu tượng nổi tiếng đó chính là thác nước Jewel và vườn cây. Một rừng cây chứ không phải một vườn nữa, một rừng cây thực vật xanh. Đây là bữa ăn đầu tiên tại Singapore. Đói không rồi. Giờ bắt đầu về khách sạn.
Sau khi tắm rửa xong thì tụi mình di chuyển ra cái trạm tàu điện ngầm gần đó, mua cái thẻ để đi xe bus và MRT. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Vô đói bụng chưa? Đói đói rồi. Gì của mình đã nó mũi đó. Tối nay chúng mình sẽ ăn tối ở trong khu food court ở trong Marina Bay Sands. Ở trong này đông lắm luôn, nhóm của tụi mình phải tìm kiếm 30 phút sau mới có bàn để ngồi ăn. Nhưng đổi lại thì mình thấy là chất lượng đồ ăn ở trong này rất là vệ sinh và ok nha mọi người. Tuy là đồ ăn food court nó rẻ hơn là so với mình đi ăn nhà hàng, nhưng mà mình thấy chất lượng nó vẫn rất là tốt luôn. Ở đây mọi người đi xe đạp nhiều lắm. And we invite you to stay on after the show as we bring you Borealis, an immersive installation that brings the experience of the Northern Lights to the Cemetery Grove.
Ở phía xa xa kia là đang có show âm nhạc đó mọi người. Để kết thúc ngày đầu tiên ở Singapore thì tụi mình sẽ đến khu công viên Merlion, nơi mà có bức tượng sư tử biển nổi tiếng của Singapore. Bởi vì là lịch trình của những ngày sau á, có thể là tụi mình sẽ không quay lại chỗ này vào ban đêm, cho nên là hôm nay mình muốn tranh thủ đi qua đây luôn để được nhìn thấy và được cảm nhận thực tế về cái nơi nổi tiếng này, xem thử nó ở ngoài đời thiệt nó có khác gì so với những hình ảnh hay là video mà mình được xem hay không. Mình sẽ kết thúc video đầu tiên của chuyến hành trình Singapore lại tại đây. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo để theo dõi về cái chuyến đi của mình trong cái lần đầu tiên mình xuất ngoại này nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.